cậu bé hiểu ngôn ngữ loài chim là một câu chuyện cổ tích kỳ diệu. Câu chuyện kể về Ivan, một cậu bé trung thực và tốt bụng. Cậu học được ngôn ngữ của các loài chim và sử dụng khả năng đặc biệt này để vượt qua nhiều thử thách. Mặc dù gặp nghịch cảnh, nhưng Ivan luôn giữ vững lòng nhân hậu và sự thông minh của mình. Hãy cùng khám phá hành trình phiêu lưu và những bài học quý giá từ câu chuyện cảm động này. Ngày xưa, trong một gia đình thương nhân nọ, có một cậu bé tên là Ivan. Cậu sống cùng với cha ruột của mình và người mẹ kế. Mẹ ruột của cậu đã không may qua đời trong một cơn bệnh nặng. Ivan là một cậu bé trung thực và tốt bụng. Cậu rất thích nghe tiếng hát của con chim họa mi mà gia đình nuôi trong một chiếc lồng mạ vàng. Ý nghĩa của bài hát đó là gì? Cậu thường tự hỏi khi nghe họa mi hát, nó thật hay nhưng cũng thật buồn. Một ngày nọ, cha của Ivan nghe thấy cậu tự hỏi như vậy và ông nói rằng, đúng vậy, ta cũng muốn hiểu được tiếng hát đẹp đẽ đó. Ta sẽ cho nửa gia tài của mình, cho người nào có thể dạy ta ngôn ngữ của loài chim. Lời nói của người cha đã để lại ấn tượng sâu sắc trong tâm hồn của Ivan. Một ngày nọ, khi thời tiết ngày càng trở nên lạnh lẽo, cậu ra ngoài, dạo chơi trong khu rừng. Trời chưa đổ tuyết, thay vào đó là những giọt mưa lớn rơi xuống. Bùng, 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 thật không dễ chịu chút nào. Giữa cơn mưa rào này, đôi tai nhạy bén của cậu nghe thấy âm thanh xào xạc từ những cành cây trên đầu. Những giọng nói nhỏ kêu chít, chít chít, đầy đau đớn. Cậu ngước lên và thấy một tổ chim, nơi những chú chim non đang nhô lên và kêu khóc trong cơn mưa lạnh. Ivan cảm thấy rất thương cho những sinh vật nhỏ bé. Thay vì nhanh chóng trở về nhà, cậu leo lên cây và giang chiếc áo khoác của mình che tổ chim để bảo vệ chim non khỏi mưa. Chiếc áo khoác này là một món quà mà cha cậu đã tặng. Nó được thêu bằng chỉ vàng và đó không phải loại áo mà người ta chọn để leo cây. Cậu đợi ở đó một lúc cho đến khi chim mẹ trở về. Khi thấy cậu bé tốt bụng đã cứu những đứa con của mình khỏi bị cảm lạnh, mẹ chim tràn đầy lòng biết ơn. Chàng trai trẻ, chim mẹ nói bằng tiếng con người, cậu đã giúp tôi một việc lớn. Tôi có sức mạnh phép thuật và tôi có thể tặng cậu một phần thưởng như một món quà cảm ơn. Hãy nói điều cậu muốn và nó sẽ là của cậu. Cậu bé đáp, chú chim phép thuật, có một kỹ năng mà tôi luôn rất muốn có. Cô có thể dạy cho tôi ngôn ngữ của loài chim không? Tất nhiên là được, chim mẹ đáp, và nó sắp xếp cậu sẽ đến tổ của nó mỗi ngày trong một tháng để học từ vựng, ngữ pháp và giai điệu của loài chim. May mắn thay, cậu bé có đôi tai nhạy bén với âm nhạc vì loài chim giao tiếp bằng bài hát. Cậu học rất tốt và đến cuối tháng đã có thể hiểu mọi điều mà chim nói với nhau. Không lâu sau đó, Ivan ngồi tại nhà trên chiếc ghế mình thường ngồi, lắng nghe tiếng hát của chim họa mi trong lồng mạ vàng. Giờ đây cậu hiểu được ý nghĩa của bài hát đẹp đẽ của chim họa mi và cảm thấy vô cùng buồn bã. Cha mẹ cậu nhận thấy khuôn mặt buồn bã của cậu và người mẹ kế hỏi, con yêu, tại sao những giọt nước mắt lại lăn dài trên má con? Có phải con đang đau khổ vì một tình yêu không được đáp lại? Không mẹ ạ, con vẫn còn quá trẻ để yêu. Con đã học được ngôn ngữ của loài chim và bây giờ con hiểu ý nghĩa của bài hát của chim họa mi. Đó là lý do tại sao con buồn. Cha cậu tò mò về điều này và hỏi cậu, thế thì hãy cho chúng ta biết ý nghĩa bài hát của chú chim họa mi yêu dấu của chúng ta. Thưa cha, nó hát như vậy, Ivan nói đơn giản và ngây thơ, rằng một ngày nào đó Ivan sẽ trở thành hoàng tử và cha sẽ trở thành người hầu của con. Cha mẹ của Ivan bất ngờ trước lời nói đó. Họ tự hỏi điều gì đã xảy ra với cậu con trai lễ phép của mình. Có lẽ việc nghe tiếng chim quá nhiều đã khiến cậu trở nên ngốc nghếch. Nhưng họ bị kinh sợ bởi lời tiên tri và không còn tin tưởng cậu nữa. Sau đó, mẹ kế của Ivan lập một kế hoạch. Bà pha một ít sữa ấm cho cậu và trộn vào một liều thuốc ngủ mạnh để đảm bảo rằng cậu sẽ ngủ cả đêm. Khi cậu đã hoàn toàn mất ý thức và ngủ đi, bà mang cậu xuống bờ biển. Dưới ánh trăng, bà đặt cậu lên một chiếc thuyền nhỏ và đẩy ra biển. Bà nghĩ rằng cậu sẽ chết đuối và sẽ không có ai biết. Nhưng số phận của Ivan không chết đuối trên biển. Những dòng nước đã đưa cậu bé đang ngủ trên chiếc thuyền nhỏ của mình đến cạnh một con tàu. Màn đêm đầy sao, người gác tàu thấy Ivan nằm trong chiếc thuyền mong manh, dưới những con sóng lớn có thể xô cậu xuống nước bất cứ lúc nào. Người gác tàu gọi các thủy thủ giúp đỡ. Một trong số họ đã sử dụng một sợi dây để leo xuống thuyền của Ivan.
Sau đó, các thủy thủ kéo cả hai lên bong tàu an toàn. Nhờ lòng tốt của đoàn thủy thủ, mạng sống của Ivan đã được cứu. Sáng hôm sau, Ivan ngồi trên bong tàu, được quấn một chiếc chăn ấm. Một đàn sếu bay qua, cậu nghiêng đầu để nghe chúng đang nói gì, và đây là những gì cậu nghe thấy. Nhanh, nhanh, bay càng nhanh càng tốt, hướng về bờ, một cơn bão khủng khiếp đang kéo đến. Cậu bé cố gắng cảnh báo các thủy thủ về những gì những con chim đã nói, và thúc giục họ hướng đến cảng trước khi cơn bão xé tan con tàu. Nhưng các thủy thủ cười, nghĩ rằng cậu bé tội nghiệp chắc hẳn đã bị say nắng quá nhiều khi trôi dạt trên biển. Và cơn bão đến, nó dữ dội như Ivan đã cảnh báo. Con tàu hứng chịu những cơn gió mạnh và sóng lớn, và nó bị thiệt hại nặng. Vài ngày sau khi cơn bão qua đi, một đàn thiên nga bay qua tàu. Ivan nghe thấy chúng nói: ở đằng kia có một con tàu đầy hải tặc đang lên kế hoạch đánh cướp đến đây. Ivan cảnh báo những gì cậu đã nghe được cho thuyền trưởng. Lần này họ đã coi trọng lời cậu nói. Ông ra lệnh cho đoàn thủy thủ đổi hướng đến một bến cảng an toàn. Chiếc tàu hải tặc nhanh chóng đuổi theo họ. Họ chạy đến cảng và chiếc thuyền chở Ivan và các thủy thủ tốt bụng đã kịp thời đến nơi an toàn. Bấy giờ, tình cờ họ đến một thị trấn do một vị vua cai trị, người đang gặp rất nhiều phiền toái với 3 con quạ. Những con quạ ồn ào này đậu trên cửa sổ phòng ngủ của nhà vua và chúng kêu ca suốt ngày. Các người hầu đã cố gắng đuổi chúng đi bằng chổi, các binh sĩ đã cố gắng bắn chúng bằng cung tên, nhưng đều không thành công. Nhà vua đã đưa ra phần thưởng, người có thể giải quyết vấn đề này cho ông sẽ được kết hôn với con gái ông và nửa vương quốc. Nhưng ông cảnh báo rằng bất kỳ kẻ nào khoác lác làm mất thời gian của ông đều có nguy cơ mất đầu. Ivan nghe về vấn đề của nhà vua từ một con chim nhỏ. Cậu hiểu rằng đây là một cơ hội vàng. Cậu đến lâu đài và đề nghị giải quyết vấn đề về 3 con quạ. Thư ký của nhà vua dẫn cậu đến cửa sổ nơi những con quạ đang ngồi và kêu ca. Ivan lắng nghe những gì chúng nói và kể lại với thư ký có 3 con quạ, một con quạ cha, một con quạ mẹ và một con quạ con. Mẹ và cha quyết định ly hôn và chúng đến đây để yêu cầu nhà vua phán quyết xem con trai nên theo ai, theo mẹ hay theo cha. Cho đến khi chúng chưa nhận được phán quyết về vấn đề này, chúng sẽ không rời đi. Khi thư ký truyền đạt nội dung này cho nhà vua, ông phán quyết con quạ con phải ở lại với mẹ. Ngay khi ông đưa ra quyết định này, con quạ cha bay đi với tiếng kêu đầy khó chịu và mẹ con quạ rời đi theo hướng khác. Nhà vua rất vui mừng vì cuối cùng những con quạ đã rời khỏi. Ông vui vẻ đồng ý cho con gái út của mình kết hôn với chàng trai hiểu ngôn ngữ của các loài chim. Trong khi vận may của Ivan tăng lên, cậu không hề biết rằng vận mệnh của cha mình đang đi xuống. Vợ ông đã qua đời và trong khi ông đang đau buồn, ông cũng mất hết gia tài khi hải tặc tấn công chiếc thuyền chở toàn bộ hàng hóa của ông. Người đàn ông già giờ đây trở thành một kẻ ăn xin lang thang, phụ thuộc vào lòng tốt và sự hào phóng của người khác. Những chuyến đi rong ruổi của ông đã đưa ông đến lâu đài, nơi hoàng tử Ivan đang sống hạnh phúc với công chúa của mình. Ở đó, người đàn ông già đến trước hoàng tử trẻ và xin ăn. Thị lực của ông suy giảm và ông không nhận ra rằng hoàng tử không ai khác chính là con trai của mình. Cụ già, tôi có thể giúp gì cho ông? Hoàng tử Ivan hỏi. Làm ơn, hãy cho tôi ở lại đây và làm việc như một trong những người hầu của ngài, người đàn ông già nói. Trước đây, tôi từng giàu có. Nhưng giờ tôi đã mất tất cả, người vợ yêu quý của tôi, người con trai trung thực của tôi, tài sản của tôi và cuối cùng là lòng tự trọng của tôi. Cha ơi, Ivan chân thành nói, ngày trước, cha đã nghi ngờ con, nhưng giờ đây, cha thấy rằng con thuật lại ý nghĩa bài hát của chim họa mi là đúng chứ? Ban đầu, người đàn ông già bối rối, rồi sững sờ, rồi sợ hãi. Ông quỳ xuống trước con trai mình và xin tha thứ. Nhưng sự giàu có và vận may không làm thay đổi Ivan. Cậu vẫn là cậu bé tốt bụng như ngày nào. Cậu quỳ xuống để ôm cha mình và nói, cha ơi, con không mong gì hơn ngoài việc yêu thương, an ủi và chăm sóc cha trong những năm tháng tuổi già. Và hoàng tử Ivan đã giữ lời hứa của mình.